I hear that you have bought a new phone, so let's check it out and get some feature. My, let's join it. No, you do it first. You just do it first. Rồi nè. Two, three. Oh my God! Look at this. Thôi đây. Dũng. Vợ, chụp giùm mình á, một tấm ra, mình chụp một mình thôi. Nha. Lấy cái toàn cái cảnh này nha. Đúng rồi. Chụp chung nha. Dũng, can you text me a photo with the horn stand here? Just one of me, just only me. Chút nữa chụp sao ha. Rồi Can I trust you? No. We will take a photo together later. thấy mình dễ thương không? Chụp lại cho mình thêm một tấm nữa nha. Toàn hết luôn nha. Nãy giờ chưa chụp đâu. One more phrase. Anh nói là không thích mà. I said that I don't want to. Rồi cười lên nha, cười lên. Mình coi. Trời ơi dễ thương quá. Về nhà nhớ gửi qua mail cho mình nha chứ. Gọi liền. Oh, so cute. Can you please? I can send it email from me. Okay, I will send it by email for you. Trời ơi chị tại nó cái đầu kìa. Tại tôi chụp đâu. Cái đầu chụp lại nó. Ê bạn, ăn bánh tráng này mới mua nè. Ủa Mai đâu rồi? Mai. Oh, my friends, we have some bright paper. I have just. Oh, where is mine? Where is he? Tới liền. Mice, come here. Okay, I have come right away. Mấy bạn cứ ngồi đi. Mai. Nhớ bà. You can just sit there. Cái này mua đâu ạ? Tụi Mai ăn kìa. Bà Năm á, ngon nhất. Đây Mai ăn kìa. Ăn cái chiên đi Mai. Mình mới mua luôn á. Mới mua hả? Đợi tôi xíu nha. Where did you buy this? Đợi mình xíu nha. Cái này á hả? Mình rửa sẵn ở nhà rồi, tiệt trùng luôn. Chứ mấy cây tăm này hả? Sợ mất vệ sinh lắm á. Cảm ơn bạn nha. Cảm ơn bạn nha mấy bạn. I have watched this at home, so it's clean. But if I think that this would speak as kind of not a kind of not very clean. Ăn đi. Hai. Thank you. Nó nói là mình thích ngồi đây một mình. Mice, why don't you join us? I said that I want to sit here alone. Có ý kiến cho là bạn không thích nghi tốt bởi vì bạn là một người quá rụt rè. Nhưng trong tình huống này dường như ý kiến vẫn chưa có phù hợp lắm. Mời các bạn cùng chia sẻ. Theo em nghĩ thì Some ideas say that she is kind of shy and she are not well adapt, but you know the idea are not very suitable for the situation, so
I want you to share our idea. Cái này á là mang tính chất là chảnh nhiều hơn chứ. Tại vì bạn Mai này á là mang cái gọi là cách, không phải là cách xa quá, nhưng mà tỏ ra về cái trường hợp như bạn Mai này á, thì ở ngoài hiện tại bây giờ rất nhiều bạn trẻ cũng gặp phải trường hợp như vậy. Mới nghe bạn Nghi nói nhỏ nhỏ đó là I don't think she is shy. I think she's full of herself, and you know, there are lots of people like young people like her in our modern society. tiểu thư phải không? Dạ. Nghi nghĩ như thế nào? Thì em thấy bạn này không có ra vẻ tiểu thư quá, không có thích nghi được với các bạn, người luôn tỏ vẻ để các bạn chú ý á. Nhưng mà thực ra thì em thấy mọi người cũng không hẳn là chú ý tới bạn này. Chúng ta có cách gì để làm cho cái cô bạn này có thể... I heard Smith said that she is a princess. So, what do you think? I think that she like a little bit like a princess. She wants to be the spotlight among her friends, but you know, not everyone spy. But it seems like all of them don't know. All of them do not pay much attention to her. Hòa đồng hơn trong nhóm không? Cả nhóm phải họp lại với nhau và nói thẳng ra là bạn Mai phải như vậy. Còn nếu không là không có chơi hoặc là liên hệ với bạn Mai nữa. Em có một số ý kiến cho về cái mặt. So how can we help her to be more friendly? I think that's on the brands in the room must have to speak directly to her. That she should be like this or like that. They will quit playing with her. Bạn Mai á, bạn phải đặt mình vào vị trí của những người khác nữa và hãy bỏ bớt cái tôi của mình đi, để khi mà chơi trong nhóm á, thì sẽ cùng thích nghi, hòa đồng với nhau vui vẻ hơn là như vậy. Vậy theo các bạn chúng ta nên... I think that she should lower her ego and put herself in order to be more social like with everyone. Trang bị những cái kỹ năng thích nghi như thế nào? Thì cái này mỗi người đều phải chuẩn bị cho mình một cái tâm lý bước vào môi trường mới, để khi đến đó mình không bị sốc là thứ nhất. Thứ hai là mình cần phải học cách quan sát và học hỏi từ tất cả mọi người để mà mình có thể hòa nhập, thích nghi được với những người khác. Sau đây chúng ta hãy cùng nghe lời. So what should be a wish for ourselves to be not to be like her in some situation. I think that we should respect elements carefully to avoid being struck in similar situation. Vẫn thêm của các chuyên gia cho tình huống thứ hai. Mời các chuyên gia. Anh Thông ơi, khi... Okay, so let's all have a look at some advice from the expert about the second situation. Tình huống vừa rồi anh có cảm nhận gì về bạn nữ trong tình huống này? Tôi có một cái cảm nhận là bạn nữ này nên đi chơi một mình. Mr. Hùng, what's the situation? Bởi vì rõ ràng đây là một cái sự đi chơi nhóm, mà sự đi chơi nhóm thì đòi hỏi sự tham dự của các thành viên đầy đủ. Và khi mà ví dụ như ở thời điểm này, bạn nữ này có một cái nhu cầu muốn một mình thì tốt nhất là xin lỗi nhóm và tôi muốn đi một mình và tách ra, chứ không có đi theo nhóm mà không tham dự vào hoạt động của nhóm. Còn bây giờ có một số... You know that they are playing their brand in a group, and it's the girl seem don't want to. The girl seem like she don't want to participate with everyone in the room. So if she doesn't want to, she
She can apologize to audience and she can separate and draw out alone. Trường hợp khác là người ta muốn hòa nhập nhưng mà không biết làm cách nào để hòa nhập đây. Thì làm sao để chúng ta có thể thích nghi được với một cái tập thể hoặc với một môi trường mới trong khi chúng ta muốn mà chúng ta chưa biết cách. Thì không biết chị Quỳnh Châu dưới góc độ tâm lý học và cũng là một nhà sư phạm thì chị có thể chia sẻ thêm là làm thế nào, làm cách nào để có thể giúp cho các bạn có thể có được kỹ năng thích nghi. Tôi nghĩ cái So, Miss Quỳnh Châu, you are a psychologist and you are an educator, so can you share some advice about some situation that a person they want to socialize in the room but they don't know how to and they don't know and they don't know where they can experience, so can you read themselves some advice? kỹ năng thích nghi đầu tiên mà các bạn cần phải học được đó là cái kỹ năng bắt chuyện. Ở đây thì tôi trong cái clip vừa rồi thì chắc anh Hùng cũng thấy là cái nhóm kia có vẻ rất là cố gắng để kéo bạn Mai vào, thì đó cũng chính là một cái kỹ năng mà những cái bạn nào muốn thích nghi nhưng mà không biết cách thích nghi thì mình có thể học tập kỹ năng đó. Ví dụ mình mua một món đồ gì đó mình mời người khác ăn, mình hỏi một câu chuyện là trời ơi cái này đẹp lắm, thì đó là khi mình bắt đầu một cái câu chuyện đó thì là mình dễ thích nghi vào nhóm nhất. Cái thứ hai khi mà nói là muốn thích nghi vào nhóm thì chắc First, you know that if you want to, the first skill that you need is to have is know how to start a conversation. You can see in the list that's in the list. Everyone in the room they are offering my some kind of plus or asking something, and you know that may help you to start a conversation. Mình cũng phải nói trước đó một chút, tức là khi mình tham gia vào một nhóm thì mình nên lựa chọn cái nhóm phù hợp với tính cách của mình. Bởi vì nếu mà mình cứ giống như là mình cứ cố gắng tham gia vào một nhóm thì if you want to participate, if you want to join in a group, you must have to consider the rules that is sus manners. This is your personal. có thể là mình có sử dụng kỹ năng này kỹ năng kia nhưng khi mình vào nhóm thì mình không cảm thấy thoải mái thì đó cũng không tốt. Và bên cạnh đó dưới góc độ là một người đi làm việc, If họ you chuyển qua một công ty mới, qua một môi trường. if you join a room but you trying to look that not suitable for your choice, you may feel uncomfortable. Làm việc mới thì họ cảm thấy rất bỡ ngỡ và họ không biết phải bắt đầu như thế nào để hòa nhập vào môi trường này đây. Trước hết thì bắt đầu với việc tìm hiểu thông tin từ phòng nhân sự ở các cái phòng ban. Sau đó thì hỏi xem là cái người trưởng phòng ban đó là ai. Sau khi biết những cái người đó xong thì có thể giao lưu. So when a person is changing a new environment when they go to work, so what is your advice? First, they need to learn about some information from the human resources department. Yes, you must learn about who is the manager of that department. Tất cả những cái vấn đề gì không biết thì đều có thể tự tin để nhờ cái sự hỗ trợ. Và đối với một thành viên mới của một tổ chức thì cái việc đặt câu hỏi một cách lịch sự, tinh tế nó rất quan trọng. Cái điều này nó được rèn luyện ở chỗ đó là cái tính nhạy cảm của cái thành viên mới này trong khả năng quan sát. If you don't know something, if the person doesn't know something, they can ask the manager of the to help them. And the problem here is the master here is that you to have to understand you a manner of that person. Lại cái ví dụ ở cái clip ban đầu đó, nếu quá rụt rè thì cũng không tốt, mà quá năng động cũng không tốt. Ở cái nhóm đó có 4 người mà
The first lift, if you are too shy, is not good as on, but if you are too overconfident or you are over energetic, it's not good either. Khi mình là thành viên tới, mình mới bước vào, những cái người trong nhóm muốn giới thiệu thì cho dù mình có biết 3 người kia đi thì về phép lịch sự chúng ta có thể nói tôi đã biết bạn này, còn 2 người còn lại thì phải cho phép người ta giới thiệu với mình, chứ không phải người ta vừa định giới thiệu cái mình nói tôi biết hết rồi. In the group for when you are a newcomer and you are a new person to that group, even though you have known 3 of them before, you shouldn't act like you have known them. Or if you know one person, you could say that, yeah, I know you, and you use the other opportunity to introduce themselves. But if you say that's all I know of you, so you don't need to introduce, is impolite. Thì cái điều đó nó gây ra cái sự là không có tinh tế trong vấn đề giao tiếp, nó ảnh hưởng đến cái kỹ năng thích nghi. Bên cạnh đó thì các bạn trẻ bây giờ thì cũng muốn có kỹ năng thích nghi đấy, và cũng biết là mình nên cởi mở hơn, hoặc mình cũng không nên quá khắc góc cạnh, hoặc là mình cũng cần chuẩn bị trước những kỹ năng. Nhưng mà các bạn cũng không biết là làm sao để biến cái việc thích nghi đó trở thành cái kỹ năng của mình. Thì chúng ta có thể học ở đâu đây, hoặc là chúng ta có thể rèn luyện ở đâu đây? Thì xin mời chị Châu có thể hướng dẫn cho các bạn. Chắc chắn cái việc đầu tiên mình phải nhắc đến đó là các bạn phải lặp đi lặp. Some young people today want to turn the adaptation into skill, but they don't know where they can how to do it and how they can change themselves to be more well adapted. So it's Châu, can you say something by? Kỹ năng thích nghi này, mà khi mình đề cập đến thích nghi có nghĩa là mình chuyển sang một môi trường mới. Như vậy mà muốn luyện tập kỹ năng thích nghi, The first four small is to the registration. thì các bạn phải cố gắng tạo điều kiện để mình có thể tham gia vào một cái môi trường mới càng nhiều càng tốt. Adaptation occurs when you small from one environment into another environment, and when you Hoặc là mình có thể là thích nghi bằng cách là mình chuyển sang một cái đề tài khác để mình tìm hiểu một môn thể thao khác. Thì những cái đó là cái mà làm cho các bạn cứ lặp đi lặp lại nhiều thì các bạn sẽ có một cái thói quen thích nghi. when you can start up a new sport, and when that repeats many times, you can create adaptation skill for yourself. Nó phụ thuộc vào cái cá nhân đó lớn lên trong một gia đình như thế nào, bởi vì đôi lúc It depends on the environment that person grow up and were play and have been play and run up. cái gia đình, cái môi trường mà lớn lên nó cũng ảnh hưởng tới cái tiềm thức của cái cá nhân đó. Ví dụ như ở cái môi trường gia đình mà người đó phát biệt, Sometimes the family have risk influence on a person. cái gì thì cũng bị bố mẹ hoặc anh chị gạt bỏ, thì cái điều đó dẫn đến cái việc rụt rè khi mà lớn. For example, if the person grow up in a family that's whenever he said his idea, her idea, the parent and the children breath of it, that will make that person become very become style with him when he grow up. Lên thì để rèn luyện cái đó, cái cách dễ nhất đó là chúng ta học cái cách đặt câu hỏi những cái gì mà chúng ta không biết thôi. Còn dưới góc So if you want to change that skill, you need to ask question. độ là một người cũng làm việc với các bạn trẻ,
Thì các em thấy rằng cái ngôi trường có thể dạy cho các bạn kỹ năng thích nghi, đó chính là trường đời. Có nghĩa là các bạn sẽ sống sâu, tức là sống dấn thân vào trong các cái lĩnh vực hoạt động khác nhau. Thì chính nhờ những cái sự khác nhau đó, cái kinh nghiệm đa dạng đó sẽ là một cái vốn bên trong giúp cho các bạn dễ dàng thích nghi với lại môi trường mới. In my opinion, I think that's the way to help young people is to have adaptation skill is to build in institutes in is to to rest hours to the ways for young people to experience and to change adaptation skill is. Cảm ơn các chuyên gia. Trước khi khép lại chương trình sinh tố bảy màu ngày hôm nay, chắc chắn là các chuyên gia cũng sẽ dành lại một ít thời gian để tư vấn cho các bạn thêm về những tình huống liên quan đến chủ đề ngày hôm nay mà chúng ta gặp, đó là kỹ năng thích nghi. Trước hết xin mời bạn Tâm cùng nêu câu hỏi. Thank you, a fresher. Before we end our episode today, I believe that the fresher will have some minutes to rest up a little more about stress to answer some questions that you have for your please say your question. Em muốn hỏi các chuyên gia là hiện tại bây giờ là em muốn thích nghi với một cái môi trường hoàn toàn mới, nhưng em muốn giữ được bản sắc cá tính của mình. Thì xin chuyên gia hãy tư vấn cho em làm thế nào để em có thể thích nghi mà em vẫn giữ được bản sắc của mình. My question is that I want to adapt to new environment, but I want to keep my out color. So how can I do that? Can you give me some advice for me situation? Tôi nghĩ rằng để giữ lại bản sắc của mình thì nó không khó lắm, và cùng với đó thì mình có thể thích nghi bằng cách là mình chỉ thích nghi ở một cái mức độ mà đối với bản sắc của mình là cho phép. Ví dụ như là tôi là một cái người mà rụt rè. For your situation, you should adapt to a allowable level to yourself. Thì tôi vẫn giữ cái rụt rè của tôi, nhưng mà tôi có thể thích nghi bằng cách là tôi nói chuyện nhẹ nhàng và tôi nói đến những cái vấn đề tế nhị, và cái cách tôi tiếp cận cũng không có, tức là nó cũng mang cái đặc điểm của tôi. Và thêm một ý nữa, như lúc trước thì tôi cũng có trình bày với các bạn, đó là first, for example, if I am shy person, and so the way for me to adapt to a new environment is to speak softly. I should avoid achieve some polite topic to talk to communicate, and polite topic and the ways that I approach the rocks from the matter, while rocks like is kind of friendly. Khi mà mình thích nghi vào một nhóm thì cái tốt nhất là mình nên lựa chọn cái nhóm đó trước. Tức là có rất là nhiều nhóm, không phải lớp thì các bạn nào cũng năng nổ hết, đúng không anh Hùng? Có những nhóm rụt rè thì tại sao mình không tiếp cận với nhóm rụt rè để mình có những cái đặc điểm mà nó phù hợp với mình, thì khi mà mình vào nhóm thì các bạn sẽ dễ tiếp cận mình hơn. Và một trong những cái kỹ năng mà tôi nghĩ rất là quan trọng trong việc thích nghi, đó là mình phải tạo được cái mối quan hệ tốt. Tức là những cái mối quan hệ tốt mà là những người có thể ủng hộ mình để giúp đỡ mình thích nghi vào cái môi trường đó, thì mình vẫn có thể giữ được bản sắc của mình. Thì em vừa mới đi làm. The one thing that I advise you is that you should take into account the characteristics of the groups that you want to join in. And another thing is that you need to relationships with people in that group so that they can support you and help you to adapt better. Câu hỏi của em sẽ liên quan
ít về cái môi trường mới. Tức là từ khi em học đại học và em mới đi làm đây thì có rất nhiều bỡ ngỡ. Thì em hỏi chuyên gia một điều, đó là khi mà mình qua môi trường mới thì thời gian đầu mọi người sẽ chưa có giao việc gì về chuyên môn hay là về chuyên ngành của mình đâu, mà thường mấy anh chị sẽ ới cái này một cái, ới kia một cái gì đó. Thì mình làm thế nào để vừa có thể không làm quá mất lòng những người còn lại trong phòng và những người lớn hơn mình đó, và cũng giữ thể hiện được là cái giống như bạn Tâm nói là cái bản sắc của mình. Cái tình huống này thì nó có thể diễn ra ở My question is I have just gone to work. I have just gone to work, and you know, at first, when I started with working for an office, I have been the employer in the office. Is they don't message me. You now assign with tasks that are related to my major in college. So in college or in university, they just ask me to do this, do that. So can you give me some advice on how to deal with the program without making them angry or leaving a bad impression on them? bất kỳ một cái tổ chức nào khi mà chúng ta mới vừa gia nhập vô làm thành viên, và một trong những cái kỹ năng để thoát khỏi cái tình huống khó xử này đó. This happens in every organization that we just start in. Chúng ta ghi lại cái nhật ký làm việc. Tôi lấy ví dụ như bây giờ trong một tuần lễ đầu tiên, và mỗi ngày từ sáng tới chiều chúng ta làm gì đó, thì chúng ta sẽ gạch những cái gạch đầu dòng để mà ghi lại cái nội dung của công việc. Sau một tuần thì chúng ta có thể nộp cái báo cáo công việc đó cho người sếp trực tiếp quản lý chúng ta. Và khi cái người sếp For example, for the first week, you can check down what you have done during that week, and then at the weekends, you can show that your diary about what your diary has done during a week within a week for manager. họ nhìn vào cái nội dung, cái tính chất công việc, thì tự cái người sếp đó sẽ tự động điều chỉnh nếu như cái người sếp đó có kỹ năng về quản lý. Còn nếu như người sếp đó vẫn phớt lờ tất cả những cái công việc mà bạn phải làm không có liên quan đến chuyên môn của bạn, thì tốt nhất là chúng ta tìm người sếp mới. Dạ, em có một câu hỏi. If he ignore what you have done within a week, that's what you have done within a week and not related to your major, is you have better price, you have better another manager. Hỏi các chuyên gia đó là bạn em có nói là cách nhanh nhất để thích nghi khi lên đại học đó là tham gia tất cả các hoạt động của trường. Vậy quan điểm như vậy có đúng? My brother said that the most effective way to help adapt to a new environment, especially when you are off to college, is to take part in every activity in the university. So what do you think about this statement? Tôi nghĩ rằng bạn không nhất thiết phải tham gia tất cả các hoạt động đội nhóm ở trường, bởi vì bạn không thể nào có khả năng tham gia được hết. Cho nên điểm mấu chốt không phải là tham gia nhiều, mà mấu chốt là bạn tham gia những hoạt động phù hợp hoặc là những hoạt động mang tính thử thách đối với bạn, nhưng bạn phải tham gia sâu. Ví dụ như khi bạn tham gia một It's not necessary, but the matter here is that you need to participate in the activity that are suitable for yourself, and they are challenging enough for yourself. hoặc
Động đội nhóm nhưng bạn chỉ tham gia phân phớt thôi thì nó không hình thành được kỹ năng cho bạn, không giúp cho bạn được hòa nhập mặc dù bạn tham gia rất nhiều những hoạt động đội nhóm khác nhau. Cho nên bạn phải đặt ra một câu hỏi là khi tham For example, if you just participate in other activity for fun, it will not help you to develop your skill. gia hoạt động đội nhóm này, tôi sẽ đạt được cái gì, kỹ năng gì, rèn luyện được điều gì cho bản thân của mình và tôi đóng góp được gì cho đội nhóm đó. Thì với những câu hỏi đó bạn sẽ giúp You should ask yourself what I need after taking part in those kind of groups and what this I was will address will be training through or what I can contribute to that kind of those kind of groups. giúp bạn nhận ra xem hoạt động đội nhóm nào sẽ phù hợp với bạn để bạn có thể chọn lựa, tuy ít nhưng mà nó sẽ chất hơn. The kind of question will help you to find out the most suitable routes for yourself. Một lần nữa xin cảm ơn các chuyên gia đã đến với chương trình sinh tố 7 màu ngày hôm nay và cảm ơn các bạn rất nhiều. Hy vọng là các bạn sẽ có thêm nhiều kinh nghiệm để có thể thích nghi tốt với các môi trường mà mình sẽ tiếp xúc và từ đó sẽ giúp cho các bạn thành công hơn trong cuộc sống của mình. Cảm ơn các bạn. Thưa quý Thank you, the episode, for coming to our show today, and thank you all of you for coming here today. And I hope you will have some knowledge to adapt well to the new environment. vị, ai cũng từng trải qua cảm giác ngại ngùng, e dè khi bước vào một môi trường mới. Tuy nhiên nếu bạn thích nghi tốt thì bạn sẽ có nhiều cơ hội thành công hơn người khác. Hãy thử áp dụng các nguyên tắc mà chuyên gia chia sẻ trong chương trình hôm nay và cảm nhận niềm vui khi có thêm nhiều bạn bè trong một môi trường mới. Chúc các bạn thành công. Trước khi chia tay, chúng ta hãy cùng xem chủ đề cho chương trình. If you are a newcomer to a new environment, please, I want you to apply on the advisor so that you can be more success than other and ruthless. Sinh tố 7 màu lần sau. Xin lỗi nha. Okay, so let's see what is the topic for our show this week. Những cuộc điện thoại đến không đúng lúc cùng kiểu nói chuyện của người ở đầu dây bên kia khiến bạn khó chịu. Bạn bối rối khi thông điệp riêng tư qua điện thoại của mình không được truyền tải đến đúng đối tượng. Đó là hai trong số rất nhiều những vấn đề liên quan đến việc giao tiếp qua điện thoại sẽ được phản ánh trong chương trình Sinh tố 7 màu với chủ đề Giao tiếp qua điện thoại. Chương trình sẽ phát sóng lúc 20 giờ 30 phút thứ 3 tuần tiếp theo trên kênh HTV4. Nãy giờ mèo con để cho anh đọc thoại một mình rồi đó. Mèo con trả lời đi. Đây không phải là mèo con mà đây là mèo mẹ. Xin lỗi, ai vậy? Hả? Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.